Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Nhận được yêu cầu thì hôm nay Diễm chia sẻ video cách nấu mì Quảng. Cách đây 2 năm thì Diễm có đăng video cách làm sợi mì Quảng bằng máy làm mì Philips, và lúc đó mình nấu mì Quảng bằng gà. Thì hôm nay mình sẽ nấu với tôm và thịt. Cách nấu thì đơn giản, không có khó, mà mì nấu ngon như ngoài tiệm vậy đó. Thì bây giờ mình cùng vào bếp nấu món mì Quảng với Diễm nha. Nguyên liệu chính của món mì này chính là thịt heo và tôm. Thì tùy mình thích ha. Thịt heo ở đây mình có thể sử dụng thịt ba rọi nè. Như Diễm thì Diễm sử dụng sườn sụn hoặc là mình sử dụng xương cũng được. Mình cần 500g. Nếu xương sườn sụn hoặc là xương mềm thì mình cắt ra thành từng cái miếng như vậy ha. Không to quá cũng không có nhỏ quá. Sau đó mình rửa bằng nước muối loãng cho thiệt là sạch. Mình sẽ ướp vào 15g hành tím thì khoảng 1,5 muỗng canh. 10g tỏi băm thì khoảng 1 muỗng canh. 1 muỗng cà phê muối. 1 muỗng cà phê đường phèn, nếu mình sử dụng đường thường thì mình dùng 2/3 muỗng cà phê. 1 muỗng canh nước mắm. 1/4 muỗng cà phê tiêu, và mình trộn cho hỗn hợp gia vị nó thấm đều vào trong cái phần xương này. Sau đó mình sẽ để cho phần xương này nó nghỉ 30 phút ha. Sau 30 phút thì mình nấu được. Bây giờ mình qua mình sơ chế tôm. Tôm thì tùy mình thích ha, mình thích tôm nhỏ hay tôm lớn. Nhà Diễm thích ăn tôm lớn như vậy. Mình cần khoảng từ 10 cho tới 12 con. Mình muốn ăn nhiều thì mình làm thêm. Và mình sẽ lấy cái đường chỉ đen ở cái lưng tôm này ra. Thì mình dùng cây tăm từ cái đốt sống thứ hai trên lưng tôm mình kéo nhẹ. Sau đó mình rút cái chỉ đen ra. Nếu mà mình muốn thì mình có thể cắt cái phần đầu và mắt tôm đi. Diễm thì Diễm cắt cái râu tôm thôi. Sơ chế xong, nếu mà không nấu liền thì mình cất vào trong tủ lạnh để giúp cho tôm nó tươi. Nấu mì Quảng thì mình cần củ nén, nhưng mà bên Diễm không có thì Diễm sẽ sử dụng cái củ hành nhỏ này và tỏi để thay thế thì cũng rất là ngon. Còn nếu mà mình có củ nén thì mình dùng củ nén nha. Cái củ hành nhỏ này nếu mà không có nữa thì mình sử dụng hành tím bình thường hoặc là củ hành tây, nhưng mà có thì Diễm thấy nó ngọt, nó thơm hơn. Hai nguyên liệu không thể thiếu nữa chính là nghệ và đậu phộng. Cái này là đậu phộng sống chưa có rang nha. Nếu mà mình không tìm được nghệ tươi thì mình cũng có thể sử dụng bột nghệ để mình thay thế nha. Đậu phộng Diễm sẽ lấy 40g, và bây giờ mình giã cho cái đậu phộng này nó nhuyễn ra. Diễm dùng cái cối Diễm giã, hoặc là mình cũng có thể cho vào trong máy xay. Lúc giã thì cái vỏ nó bong ra như vậy, nhưng mình cứ giữ nguyên nha. Mình giã luôn cái vỏ nó. Đó, như vậy là được nè. Về nghệ thì mình rửa cho thật là sạch, và mình không có cần cắt cái vỏ nó ra. Mình sẽ dùng cái cán dao mình đập cho cái nghệ tươi này nó dập. Sau đó mình sẽ bằm nhuyễn ha. Nói bằm nhuyễn chứ thực ra cũng không cần phải nhuyễn lắm. Đó, bằm như vậy là được rồi. Bằm nghệ thì mình nên đeo bao tay, tại vì cái màu nghệ nó bám rất là lâu. Ở đây Diễm có 20g hành tây nhỏ nè. Bây giờ mình sẽ cắt ra thành từng cái lát ha, độ dày khoảng từ 1 tới 2mm. Tỏi cũng vậy, mình cần 20g và mình cũng cắt ra thành từng lát luôn. Bắt một cái nồi lên bếp ha, Diễm cho vào 2 muỗng canh dầu ăn. Nấu mì Quảng dầu mình dùng sẽ là dầu đậu phộng, nhưng mà bây giờ Diễm tìm dầu đậu phộng ở siêu thị nào cũng không có luôn. Vì vậy Diễm sử dụng dầu thường, còn nếu mà mình có dầu đậu phộng thì mình nên dùng ha. Mình cho hành và tỏi vào trong nồi, và bây giờ mình để cái lửa trung bình mình sẽ chiên cho hành tỏi này nó thiệt là thơm, nó chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy. Thì mình cho đậu phộng vào và cho nghệ tươi đã băm vào luôn. Và mình cũng giữ ở cái lửa trung bình nha. Mình chiên cho cái phần nghệ nè, đậu phộng này nó săn lại và nó thiệt là thơm, nó chuyển sang cái màu vàng nâu nhạt ha. Đó là như vậy, nhớ đảo đều nha. Thì mình sẽ chỉnh cái lửa lớn lên. Và bây giờ mình cho cái phần sườn heo mình đã ướp vào mình ram. Đảo cho thật là đều tay, tránh cho thịt nó bị cháy ha, cho tới khi mà mình thấy cái sườn heo này nó săn lại. Nếu mà mình thích ăn kiểu tôm mà nó ram như là mì Quảng ở Việt Nam thì mình có thể cho tôm vào mình ram lúc này luôn. Nhưng mà nhà Diễm thích ăn tôm tươi đó, tức là vừa chín tới thôi, nên là tí xíu nữa Diễm sẽ luộc tôm. Đó, mình chiên cho thịt nó săn lại như vậy. Thì mình lấy 1 lít nước đó, mình cho vào cái tô ướp thịt hồi nãy. Sau đó mình cho vào trong nồi thịt để mình nấu nước lèo, hay người Quảng gọi là nước nhân.
Diễm cho thêm 10 cái củ hành tây nhỏ giúp cho cái nước lèo của mình nó thơm và nó ngọt hơn. Mình nêm vào 2 muỗng cà phê muối, 3 muỗng cà phê đường phèn. Và mình nấu cho cái nồi nước lèo của mình nó sôi lên nha. Khi mà nó sôi á, thì Diễm sẽ cho tôm vào. Tôm á, luộc rất là nhanh chín, vì vậy mình để cái lửa lớn cho nước nó sôi sùng sục á, rồi mình cho tôm vào. Mình luộc cái tôm này khoảng từ 1 tới 2 phút cho tới khi mình thấy con tôm nó vừa co lại, chứ không phải là nó co gập lại luôn. Vì đối với hải sản khi mình đã cắt nhiệt rồi nhưng mà nó vẫn tiếp tục nó chín á, đó, vì vậy Diễm thấy vừa co lại như vậy là mình vớt ra ha, là tôm nó vừa chín ngon, cái thịt tôm nó vẫn còn ngọt, nó không có bị khô cứng. Sau khi vớt tôm ra hết rồi thì mình hớt bọt cho thiệt là sạch. Và bây giờ mình hầm cho xương nó mềm nha. Mình sẽ chỉnh xuống cái lửa nhỏ, giữ cho cái nước nó sôi nhẹ. Và tùy mình thích cái sườn á, nó mềm hay là nó cứng thì mình sẽ hầm thời gian từ khoảng 45 cho tới 60 phút. Sau 45 phút á, thì Diễm sẽ kiểm tra, mình có thể ăn thử cái cục xương đó. Mình thấy cái thịt nó mềm như ý rồi á, thì mình nhắc khỏi bếp. Nếu chưa mềm á, thì mình có thể mình hầm thêm. Diễm thấy vừa ý rồi thì Diễm nhắc cái nồi ra và Diễm sẽ lọc lại. Tại vì cái phần xác đậu và nghệ đó nhà Diễm không có thích, nên là Diễm sẽ rây lại cái nước cho nó trong á. Cho lại sườn vào trong nồi nước nhân. Nếu mà chưa ăn liền thì mình cứ để ở đây ha. Khi nào ăn thì mình bắt lên bếp á, mình nêm nếm và mình nấu cho nó nóng lại. Nước lèo của mì Quảng hay còn gọi là nước nhân á, thì nó sẽ rất là đậm đà, kiểu như giống như nước kho luôn á. Diễm sẽ nêm thêm 2 muỗng cà phê bột nêm gà. Mình nên nêm lại cho vừa khẩu vị ha. Khẩu vị nhà Diễm như vậy thì thấy rất là vừa ăn. Mình có thể cho thêm trứng cút nha. Diễm có 12 cái trứng cút mình cho vào đây luôn, cho trứng cút nó thấm với cái nước lèo á, khi mà mình ăn rất là ngon. Nếm lại thấy vừa ăn là được ha. Nó sẽ có một cái vị mặn và ngọt thanh, ngon lắm luôn và thơm nữa. Thịt sườn á, thì nó cũng thấm gia vị, khi ăn mình không cần chấm gì luôn. Đây là mì Quảng mà Diễm đã luộc chín. Thì cái gói mì Quảng này nè, nếu mà mình không tìm được gói mì Quảng này thì mình sử dụng cái sợi phở bình thường thôi. Lúc mà luộc á, thì mình cho thêm bột nghệ vào giúp cho cái sợi phở á, nó chuyển sang màu vàng. Thì 1 lít nước á, mình sẽ cho 1 muỗng cà phê bột nghệ. Còn nếu mà mình có máy làm mì Philips á, thì mình nên tự làm. Cái sợi mì Quảng tự làm thì nó ngon hơn rất là nhiều. Mì Quảng mình sẽ ăn kèm chung với rau, rau càng nhiều càng ngon ha. Thì rau mình có bắp chuối nè, rồi rau muống chẻ, còn nếu không có thì mình có thể cắt bắp cải ra đó, rất là ngon. Và thêm tí xíu rau thơm ha. Rau thơm thì mình sử dụng húng lủi á, Diễm thấy ăn chung rất là hợp. Hoặc là húng cây hay là rau kinh giới á, Diễm thấy cũng ngon. Mình có thêm đậu phộng rang ha, mình không nên giã cho nó thiệt là nhuyễn. Diễm dùng dao, Diễm cắt cho nó nhỏ ra tí xíu như vậy. Tiếp theo nữa là hành lá mình cũng cắt nhuyễn. Rồi có thêm chanh và ớt nè. Và thêm một cái nguyên liệu đặc biệt nữa chính là bánh tráng mè. Mình dùng cái bánh tráng mặn ha, thì mình mua về đó. Nếu mà có lửa than thì mình cho vào lửa than mình nướng, còn nếu không có thì mình cho vào trong lò vi sóng ha. Lò vi sóng nhà Diễm 800W thì Diễm cho một cái bánh tráng vào. Diễm bấm khoảng 1 phút cho tới 1 phút 20 giây là Diễm thấy nó chín ngon. Vậy là mình đã hoàn thành xong món mì Quảng rồi. Khi ăn thì mình sẽ trụng cái sợi mì cho nó nóng lại ha, hoặc cho vào trong lò vi sóng cũng được. Sau đó mình cho thịt nè. Tiếp theo là tôm, trứng cút nè, và mình chan nước lèo thiệt là nóng lên trên. Thì nước lèo mình chan chỉ xăm xắp mặt của sợi mì thôi nha. Sau đó mình sẽ rắc đậu phộng lên trên. Tiếp theo là hành lá và bánh tráng mè đã nướng giòn. Khi ăn thì mình cho nhiều rau vào, trộn thiệt là đều lên để rau cũng thấm với lại cái nước lèo á, ngon lắm luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em có được những tô mì Quảng thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.